Ái cực quyền 24 thức, sử ca dòng máu lạc hồng, ca ngợi nòi giống con rồng cháu tiên. Việt Nam hai chữ thiêng liêng, đời đời viết tiếp thêm thiên sử vàng, dựng xây đất nước đàng hoàng, bảo vệ tổ quốc sử vàng lưu danh. Nào xin mời câu lạc bộ khu 5 phường Thị Cầu hãy nổi trống lên chào mừng ngày hội sức khỏe cộng đồng Việt Nam hướng đến kỷ niệm 10 năm ngày thành lập Hội Giáo dục chăm sóc sức khỏe cộng đồng. Dòng máu lạc hồng 4000 năm, dòng máu đỏ tươi chảy trong tim mình, nòi giống lạc hồng giống dòng tiên nguyên ôm bao đời đất mẹ, nhịp trống hào hùng mãi còn vang, bao lớp người đi ra nơi biển. Hình bóng mẹ già đứng đợi con tạc vào xứ xa. Việt Nam ơi, hãy nắm chặt tay, tiến bước đi lên, viết thêm trang sử vàng. Nào ta hát khúc hát Việt Nam, con cháu dòng tiên, con cháu lạc hồng, tự hào hai.
dòng máu đỏ tươi chảy trong tim mình. Nổi giống Lạc Hồng, giống dòng tiên nguyện ôm bao đời đất mẹ. Nhịp trống hào hùng mãi còn vang, bao lớp người đi ra nơi biển thủy. Hình bóng mẹ già đứng đợi con, tạt vào xứ xa quay. Nào ta hát khúc hát Lạc Hồng, làm muôn cánh chim bay dập biển đông. Việt Nam ơi, hãy nắm chặt tay tiến bước đi lên, viết thêm trang sử vàng. Nào ta còn cháu là không tự hào hai tiếng Việt Cảm ơn phần biểu diễn Thái Cực Quyền của đơn vị Thị Cầu.